Đây một loài hoa siêu nhỏ. Trúc Phương Ba đang nụ. Thơm. Có màu hồng nữa. Cái gốc này ghép nhiều loại hoa. Ui màu trắng. Tím rồi trắng. Đây có 4 5 màu luôn này tụi. Lại xong. Nặng ra rụng nhiều lắm. Sao thì cũng rụng. Lau con kính tí. Mình nữa sắp tới. Đây là cái gốc lũa hàng ở suối nè. Mùa này thì chỉ có nghinh xuân nở hoa thôi. Đây kiều dẹp. Kiều dẹp thuốc thật. Lá to. Cây này ẩm nên nó bám rêu khắp gốc. Hoàng phi hạc ra hoa xuân nụ. Đã nhìn xuân thơm. Lồng. Lồng ghép trên lúa. Này tóc tiên. Trời ơi, toàn nghìn xuân không trời à. Chậu này không có lỗ ta. Đây là chuồng. Chuồng ra rễ tốt thật. Nghìn xuân. Nghìn xuân đủ màu tốt quá. Này thì ống sắt tròn với lại cái mái lưới là thôi hay gì đó. Hệ thống phun. Đây hệ thống phun này.
vòi phun nữa. Bước xuống dưới nữa. Rất nhiều vậy ha. Chuồng. Đây là cái giá ươm vậy ha. Lưới. Lưới đen. Rêu. Này giờ ha để lên kia. Đây là kèn tàu. Này, ma trận rễ này. Rễ tua tua xuống khắp nơi. Bùa chuối ngọc. Đơn cam. Nguyên một giò đơn cam khủng. Chuẩn bị ra hoa. Tốt thật đấy chứ. Chăm ở vùng nào tốt ghê. Sưng nụ hết. Đây hỏa hoang nè. Đây là giá hạt gieo hạt nè. Đây một em giải hạn ghép rất là đơn giản.